top 10 game Trung Quốc phổ biến nhiều người chơi nhất năm 2022. Chào mừng anh em đã quay trở lại với Sub Game. Anh em thân mến, nếu là một người bình thường thì khi nhắc đến Trung Quốc sẽ nghĩ ngay đến những phim kiếm hiệp, gái xinh, đồ ăn hay là một đất nước đông dân nhất thế giới. Nhưng nếu là một game thủ thì lại có cái nhìn khác bọt hẳn, khi đây là một trong những thị trường game đứng vào top đầu của cả thế giới về số lượng, chất lượng và cả người chơi game. Trong vài năm trở lại đây, cùng với sự phát triển của công nghệ thông tin và một phần do dịch Covid, người nhà đều cắm cọc đóng cửa cài then thì lại là cơ hội tốt cho làng game phát triển với hàng trăm tựa game mới ra mắt mỗi năm, không chỉ được đón nhận ở trong nước mà còn cả quốc tế. Trong video hôm nay, hãy cùng Sub Game điểm lại top game có nguồn gốc từ Trung Quốc đang làm mưa làm gió ở làng game thế giới trong năm 2022 này nha. Con game đầu tiên được giới thiệu trong hôm nay đó chính là tựa game quen thuộc Genshin Impact. Mặc dù phát triển từ năm 2020 nhưng cho tới nay cái tên Genshin Impact vẫn là một cái gì đó khiến cho anh em game thủ sôi sục mỗi khi nhắc đến. Là một tựa game thuộc chủ đề phiêu lưu hành động được phát hành bởi nhà phát triển MiHoYo Trung Quốc. Game đã từng đạt giải thưởng The Game cho game di động xuất sắc nhất, nhưng có một điều mà anh em chưa biết đó là Genshin Impact từng bị xóa khỏi App Store và CH Play Việt Nam do chưa hoàn thành nghĩa vụ thuế và kiểm duyệt nội dung theo luật pháp của Việt Nam. Tuy nhiên thì sau một tuần, game được chuyển nhượng và hợp pháp hóa tại Việt Nam, nó thực sự đã bùng nổ làng game Việt. Thêm một điều khiến cho Genshin Impact đứng top 1 làng game mobile là bởi vì ngay trong năm đầu tiên ra mắt, tựa game này đã thu về hơn 3 tỷ đô, một con số cực khủng và chưa có tựa game mobile nào đạt được trước đó. Với thể loại nhập vai, cốt truyện, phiêu lưu hành động hấp dẫn, hệ thống nhân vật đa dạng với hơn 24 nhân vật vô cùng độc đáo, Genshin Impact còn có lối chơi chiến đấu theo thời gian thực lôi cuốn, hệ thống đồ họa và âm thanh đỉnh cao, được nhà phát triển chú trọng đến từng chi tiết nhỏ nhất. Không thể không nhấn mạnh thêm, hệ thống đồ họa của tựa game này phải nói là siêu đẹp, có thể nói đồ họa khủng mà ít game mobile nào có thể sánh được trong thời điểm hiện tại. Từng chi tiết nhỏ nhất trong game cũng được nhà phát triển hết sức chú trọng. Tựa game Genshin Impact không chỉ mang đến cho nhà phát triển một nguồn thu khổng lồ mà còn đưa anh em game thủ đến với một thế giới đầy màu sắc, sống động, hoán thai đổi cốt. Thứ hai là tựa game chiến lược sinh tồn đề tài thế giới hậu tận thế tràn ngập zombie đến từ nhà phát triển King Group với cái tên State of Survival. Có thể anh em sẽ khá bất ngờ về cái tên State of Survival. Tại sao có thể đứng top 2 trong khi làng game khổng lồ như Trung Quốc có nhiều tựa game đỉnh cao hơn? Có một số lý giải như thế này. Đầu tiên là phải nói đến đề tài game thuộc thể loại sinh tồn chiến lược kiểu mới, có sự kết hợp giữa chiến thuật và quản lý. Đây là một cái đề tài game mới mẻ, cần một cái đầu lạnh và một trái tim lạnh hơn cái đầu khi chơi game. Đồ họa game chỉ là dạng 3D đơn giản, không màu mè chi tiết như Genshin Impact, nhưng lại được thiết kế theo bối cảnh hậu tận thế với các kiến trúc đổ nát, hoang tàn. Màu sắc trong game có phần ngả vàng, làm cho bối cảnh nhuốm sắc thái buồn. Game mang lại cảm giác rất chân thực khi nhân vật được tạo hình khá chi tiết, từ trang phục lấm lem như thổ dân kết hợp với dàn zombie như thật. Hệ thống âm thanh trong game được đầu tư kỹ lưỡng, từ nhạc nan kịch tính, tiếng gầm gừ của lũ zombie, tiếng chó sủa hay các cuộc trò chuyện của đồng đội. Tất cả đã tạo nên một State of Survival được đông đảo anh em game thủ nhiệt tình đón nhận. Anh em nào chưa trải nghiệm qua game có thể trải nghiệm nếu thích thể loại sinh tồn zombie này nha. Đứng thứ ba trong bảng xếp hạng ngày hôm nay là tựa game cái tên Pullets and Survival. Pullets and Survival là trò chơi nhập vai giải mã sinh tồn nhưng nó lại độc đáo hơn rất nhiều game sinh tồn khác, và lý do tựa game này có thể đứng trong top 3 có lẽ chính là trong một tựa game có kết hợp cả hai thể loại game đang nổi bật, đó là giải đồ match và chiến thuật. Song song với việc sinh tồn, anh em game thủ cần động não sử dụng nhiều chiến thuật và kế hoạch tỉ mỉ để giải những câu đố hóc búa, tương tự như trò xếp kim cương. Tựa game có lối chơi khá đơn giản, anh em chỉ cần chơi các trận chiến theo lượt và chỉ xếp 3 ô cùng màu thành hàng dọc hoặc hàng ngang để khiến kẻ địch bị sát thương. Khi xếp được càng nhiều ô cùng màu, sát thương lên zombie càng cao. Do đó, điều cần thiết nhất là phải quan sát nhanh nhạy và sử dụng các kỹ năng của nhân vật trong đội hình để giành chiến thắng. Nếu là game thủ người chơi hay yêu thích trò chơi thuộc thể loại sinh tồn kết hợp với giải đố, chiến thuật thì đây chính là trò chơi hoàn toàn phù hợp. Đồ họa của trò chơi cũng tái hiện một cách sinh động các xác sống, nhân vật và cảnh quan chi tiết, mang tới những trải nghiệm thú vị nhất. Thứ tư chính là tựa game quen thuộc Diablo Immortal. Xuất hiện lần đầu tiên trong sự kiện BlizzCon 2019, Diablo Immortal là tựa game thuộc thế giới Diablo đầu tiên được phát triển trên nền tảng điện thoại. Với phong cách RPG đầy lôi cuốn, khi ra mắt, game hứa hẹn sẽ là một trong những quả bom tấn mới ở trong làng game. Nhưng thành quả mà nhà phát triển đạt được không ngờ tới, đó là khi sang đến năm 2022, khi game chính thức ra mắt vào tháng 6, thì đây chính là một trong những tựa game mobile đỉnh đám nhất được các game thủ đón nhận nồng nhiệt nhất. Diablo Immortal được biết đến là một thể loại game nhập vai hành động nằm trong series Diablo. Nhìn chung thì Diablo Immortal có câu chuyện mới hoàn toàn và nó nằm giữa giai đoạn Diablo 2 và Diablo 3. Một tính năng vô cùng hấp dẫn trong Diablo Immortal chính là anh em game thủ có thể trao đổi vật phẩm với nhau. Trong phiên bản trước đó là Diablo 3 từng được xuất hiện ở trong hệ thống đấu giá, nhưng giờ đây với phiên bản mobile, anh em có thể trao đổi vật phẩm với nhau một cách dễ dàng hơn. Game có hệ thống đồ họa 3D và âm thanh vô cùng chất lượng. Phong cách trong game theo hướng châu Âu Trung Cổ, chính vì vậy mà tông màu của game khá là u ám. Điều này giúp cho việc hình ảnh đi đúng hướng với nội dung đó là một thế giới âm mưu như câu chuyện miêu tả ban đầu. Trong thời gian tới, game sẽ thường xuyên cập nhật thêm nhiều nhiệm vụ cũng như trang bị mới để anh em game thủ có thể có những trải nghiệm phong phú và thú vị hơn.
Đứng top 5 bảng xếp hạng là tựa game mà gọi tên đến thì không anh em game thủ nào không biết, PUBG Mobile. Có thể nhiều anh em game thủ vẫn chưa biết, ông chủ thực sự sở hữu PUBG chính là công ty PUBG Corporation, công ty con của Bluehole đến từ Hàn Quốc. Thế thì tại sao PUBG lại có mặt ở trong danh sách này? Có hai lý do. Đầu tiên là việc ông chủ công nghệ hàng đầu Trung Quốc Tencent bắt tay với PUBG Corporation để phát triển tựa game PUBG PC và mở rộng nó ra thị trường game mobile. Thứ hai là do Tencent đã có công đưa được tựa game mobile cực kỳ hấp dẫn này đến với thị trường game khổng lồ của Trung Quốc. Đó cũng chính là lý do khi tải game lại thấy logo của Tencent Game xuất hiện. Ở thời kỳ đỉnh cao, PUBG Mobile thậm chí đã vượt qua cả Liên minh huyền thoại để chêm chạy trên bảng xếp hạng game thế giới. Và dù lấn sang thị trường game mobile thì tựa game này cho tới nay cũng vẫn nằm ở trong top game được đón nhận và chơi nhiều nhất ở trên nền tảng game di động. Vương giả vinh diệu là cái tên tiếp theo mà sub game muốn nhắc đến. Có thể nói rằng đây là một trong những trò chơi phổ biến nhất ở trên toàn thế giới khi những game thủ chơi trò chơi này hàng ngày lên tới hơn 200 triệu người. Trong đó phải kể đến riêng là game Trung Quốc đã có hơn 55 triệu game thủ vẫn đang cài cúc thường xuyên và liên tục. Đấy là còn chưa kể, tựa game này còn chỉ được phát hành tại thị trường game Trung Quốc với thương hiệu nổi tiếng, chất lượng đồ họa, hệ thống tướng đồ sộ. Khi mà nhà sản xuất game hứa hẹn cuối năm nay sẽ cho ra mắt bản quốc tế của Vương giả vinh diệu thì vị trí của Liên Quân Mobile liệu có thể sẽ bị lung lay. Mới đây, phiên bản thử nghiệm của Vương giả vinh diệu đã chính thức xuất hiện ở trên Google Play. Đương nhiên là giới hạn người chơi có thể thử nghiệm và cũng không phải khu vực nào cũng có thể tải về tựa game này. Nếu ai đã từng chơi qua Vương giả vinh diệu phiên bản của Trung Quốc thì sẽ hiểu được tại sao tựa game này lại luôn đứng top 1 ở trên bảng xếp hạng những tựa game di động có doanh thu cao nhất toàn cầu. Chính vì vậy mà phiên bản toàn cầu của Vương giả vinh diệu cũng rất đáng được mong chờ. Tiếp tục với tựa game đua xe duy nhất có mặt ở trong ngày hôm nay, đó là cái tên QQ Speed. Phải nói, QQ Speed là một trong những tựa game đua xe nổi tiếng nhất của Trung Quốc, cũng như được yêu thích nhất kể từ khi nó được bắt đầu phát hành vào năm 2010. Anh em người chơi hãy đam mê tốc độ thì chẳng có xa lạ gì với tựa game này nữa rồi. Thậm chí vào năm ngoái 2021, game QQ Speed Mobile đã chính thức xuất sắc giành được giải thưởng game thể thao điện tử mobile hay nhất. Điều này khiến không ít người phải bất ngờ khi các sản phẩm như Vương giả vinh diệu, PUBG Mobile hay Crossfire Legends không giành được. Đây là một trò chơi 3D kết hợp giữa thể loại đua xe cạnh tranh và thể loại đua xe thông thường. Tựa game này có thể được chơi một hoặc nhiều người chơi cùng một lúc, tuy nhiên lại không vượt quá 6 người chơi trong một lần chơi. Vào tháng 6 năm 2018, QQ Speed Mobile mở giải đấu Atlantic Week đầu tiên tại Thượng Hải. Tính đến nay, lượng người xem tích lũy của giải đấu này đã vượt qua 800 triệu, cộng dồn đã vượt qua 6 tỷ lượt xem với 8 năm liên tiếp. Trò chơi trở thành một trong những game đua xe di động có sức ảnh hưởng lớn nhất đối với game thủ của Trung Quốc. Đến với tựa game thứ 8, được ra mắt cách đây 5 năm và trở thành xu hướng game cho các thanh thiếu niên từ 17 tuổi trở lên với cái tên Knives Out Mobile. Nhắc đến Knives Out, người ta không thể ngừng suýt xoa với hình ảnh 3D cực kỳ chân thực, thiết kế tới tạo hình nhân vật, cảnh quan không hề thua kém đàn anh PUBG. Ngoài ra thì lối chơi chiến đấu sinh tử một mất một còn gay cấn, bất ngờ đến tận phút chót cũng khiến anh em không thể dứt bỏ nếu chưa đạt được chiến thắng cuối cùng. Gây sốt trong cộng đồng game thủ mấy hành động bởi lối chơi giống PUBG Mobile lên đến 99%. Tuy nhiên thì phiên bản game này vẫn ăn khách và không thua kém gì về PUBG. Vì có nguồn gốc từ Trung Quốc nên anh em sẽ cần có một tài khoản WeChat để tham gia game. Cũng có một vài trường hợp lách luật mà các game thủ đã làm để có thể chơi tựa game này mà không cần scan WeChat. Hiện nay, game Knives Out đã có mặt ở trên cả 3 phiên bản PC, iOS và Android. Sang đến với Lost Mobile, một trong số ít các tựa game mobile vẫn còn giữ nguyên được sức hút sau gần 10 năm ra mắt. Lost Mobile là một tựa game chiến thuật miễn phí được phát triển và phát hành bởi ICG. Đây được coi là một trong những ứng dụng có doanh thu hàng đầu ở trên App Store và Google Play. Trong bối cảnh hàng loạt những tựa game bom tấn khác xuất hiện ồ ạt vào thị trường Việt Nam thì Lost Mobile vẫn tìm được cho mình một chỗ đứng vững chắc, thậm chí trở thành lá cờ đầu trong nỗ lực vực dậy một thể loại game chiến thuật hấp dẫn có tuổi đời lâu năm trong làng game của thế giới. Còn tại thị trường Trung Quốc thì không gì có thể bàn cãi rồi. Nằm chễm chệ trong top 10 game khủng vừa chứng tỏ sức hút của Lost Mobile không phải dạng vừa. Lost Mobile sở hữu gameplay cực kỳ ấn tượng và chân thực, đồ họa 3D hoạt hình độc đáo mang phong cách cổ xưa, nhạc nền là những ca khúc hùng tráng, dồn dập mang đến cảm giác như chính bản thân game thủ đang ở trên chiến trường. Game cũng liên tục có những tính năng mới cũng như tăng độ phức tạp lên theo cấp độ nên tựa game này không hề gây nhàm chán đối với người chơi. Anh em nào đã trải nghiệm qua game rồi thì nhớ review lại để chia sẻ cảm xúc cùng với sub game nha. Và cuối cùng, tựa game nằm chót lọt ở trong top 10 ngày hôm nay với cái tên Call of Duty Mobile. Là một tựa game lâu đời ở trên PC, tựa game này đã trải qua rất nhiều phiên bản nhưng phải đến năm 2019, Call of Duty mới có mặt ở trên nền tảng mobile. Vừa được ra mắt thì Call of Duty phiên bản mobile đã gây ra cơn lốc ở trên thị trường game mobile toàn cầu và gây ra cú nổ lớn khi có hơn 70 triệu lượt cài đặt chỉ sau vài ngày ra mắt. Tại The Game Award 2019, vượt qua hàng loạt cái tên tựa game đình đám khác, Call of Duty Mobile đã đạt danh hiệu game di động hay nhất thế giới. Game có đồ họa đẹp, chế độ chơi đa dạng, thể thức phong phú, gay cấn, kích thích sự hào hứng thi đấu của người chơi. Đặc biệt, Call of Duty Mobile đang được vận hành theo hướng eSports với hệ thống giải đấu chuyên nghiệp và quy mô trên toàn thế giới. Hiện nay, tựa game này đã có mặt trên hơn 150 quốc gia và vẫn tiếp tục bùng nổ những con số đáng mơ ước.
Vừa rồi, Sam Game đã cùng anh em điểm lại top 10 game đến từ Trung Quốc phổ biến, nhiều người chơi và có doanh thu cao nhất ở năm 2022. Đây là bảng xếp hạng do Sensor Tower đã công bố vào quý 2 năm 2022. Với bảng xếp hạng này, anh em có cảm thấy tựa game yêu thích nào của bản thân có thiếu sót không? Bổ sung thêm cho Sam Game để hoàn thiện hơn ở những video sau nha. Video đến đây xin tạm dừng. Hẹn gặp lại anh em ở trong những video tiếp theo. Bye.